Oh, that's cool. That's that. I found something. So his master, Korean monk, doesn't have like a appointed successor. They change every 4 years to manage the headquarters, and his disciple kind of don't like that job because the temple is so big. Yeah, they say they change every 4 years. Yeah. Morning, everyone. Jackie. Tonight is a Christmas night, so Merry Christmas, everyone. Tối nay là đêm Giáng sinh, âm lịch thành mừng sinh nhật quý vị. Thanks for coming. Cảm ơn quý vị đã tham dự. It's also the last lecture of 2 weeks, the second second week of the Chan Chi. Cũng là cái đêm cuối cùng của cái tuần thứ nhì, cái thiền thất. 2 weeks have passed already. Tu 2 tuần rồi. And I don't know about you, but personally, it is. No sound, huh? But personally, it's kind of, I feel kind of tired and in pain and unsure whether I can make it for 5 more weeks. Mấy cái lý do cho thầy người ế oải, mệt mỏi, không biết có nằm mình ngồi thêm 5 tuần có nổi. But we keep trying. That's the nature of cultivation. You try, you keep on trying and trying and trying. You don't worry about results. Nên cái tinh thần của tu thiền thất là vậy. Mình cố gắng mình tu thôi. Mình không cần phải tính toán quá, không cần phải suy tính quá nhiều. Do we have translation for routine? Or will you please? Thank you. And tonight, we suggested that we should keep the flow open to people who would like to share the thoughts, ask the questions, or whatever you like to bring up or not bring up is up to you. And tối nay có người đề nghị. Hey, hi Tex. Merry Christmas. Merry Christmas to you. All right. Yay, Now we're complete. The house is complete. So we like to. I like to invite you to open your heart and open your mind and share with us what your experience is, or what you like to talk about, what bothers you, or what intrigues you. Then tối nay thầy xin mời quý vị. Thỉnh quý vị mở tâm, mở tư ra, muốn bàn cái gì cũng được, muốn hỏi gì cũng được. Some people may decide to talk about what to share with the rest of us, what they learned from Chan or from the time they spend at the temple. Có nhiều người có thể muốn chia sẻ là tư tưởng của họ học hỏi được cái gì khi đã tu cái thiền thất vừa qua, hoặc là đã tu học ở chùa Lưu Sơn Tự này. Ở đây mấy năm rồi, Hoa Ngân ha? How long have you been here?
Lâu rồi hả? Nhiều. 7 years I say. 7 năm, 6-7 năm. 6-7 years. Không 6-7 năm. 7 năm. 7-8 years. It's a long time. And finally, last year we got our statues on the yard. Năm ngoái cuối cùng có được mấy cái tượng Phật. Năm ngoái hả? Somehow people decided to donate, do the statues, make it look more like a temple. So and then we're very grateful for that. And then this year we got some new carpets and some Dharma instruments finally. Năm này thì có được thảm mới, có được mấy cái khí cụ. I've been waiting for 10 years now to replace the Dharma instruments. Đợi có 10 năm trời rồi. Để mà cuối cùng we couldn't wait anymore because I broke the last wood drum we had. Cuối cùng để đợi không được nữa, tại vì cái gõ, cái gõ lớn của thầy cuối cùng còn lại đó, thầy gõ mạnh quá nó bể quá, là phải đi mua cái mới. Alright, and okay, I leave the door open, the floor open. Xin mời quý vị. Yes. So today we went to the temple, We're supposed to be serious cultivators. It should be remain a secret. Like we didn't go out at all the last 2 weeks, and we never went to any temple in Banning or Idlewild near Big Bear Lake. It's never happened. I feel smart sleeping. So. I think it's English. Okay, so what do you dream of? You see this small that I found on YouTube. Còn một vị sư người Đài Loan, không Đại Hàn, cô tìm được trên mạng. Yes. More and more I think it's surprising how a lot of things he said is exactly like Mr. Sangwa. Ngài giảng cái lời pháp ngài giảng nghe càng giống như pháp ngài giảng. It really fascinates me that even his life history when I met, he first started to teach kids in the village after he came back. He went away for how long, do you know? Huh? He went away for how long? I think several years, I don't know exactly. Thì ông sư này, ông lên núi ông tu, ông vào rừng ông tu, xong khi ông trở lại thì ông dạy mấy đứa con nít. So he started by teaching children in the villages. Before he left home. Chinese character and literature. Oh, he went to Japan first to learn. Yeah, and before that, he also learned the literature in China style. Learned Buddhism and in the Confucius. Confucius. No, traditional. Okay, so he taught the children Confucian stuff. Ông về ông qua ông học lại chữ Hoa về dạy về Nhật học, xong rồi về dạy cho những trẻ em tại những cái làng. Very nice. Những con nít nghèo không có tiền đi học, so these children are in small villages cannot afford to go to schools. No schools for them. Yeah, because they don't have money, so they taught Chinese characters. So they taught Chinese characters for free. That's very nice. Another thing that fascinates me is like one of his disciples is Ava monk for the headquarters temple. He said that when he spent the few years he was in California with a master, master never let anyone wash his clothes. He does hand wash. And then I remember Master Sana also saying, right? Ông kể khi mà đệ tử ông ở với ông California này, ông không cho ai giặt áo quần hết. He had no washing machines. No, I think maybe washing machine. I don't know. There must be Samsung washing machine, like LG washing machine. It's so they're like so everywhere. I don't know. And then he also said he was never angry. Never angry. Không bao giờ nổi giận. Didn't we hear that today that in your dream that that he sort of like went to this property that was given to him up in the mountains in what is it called? Banning.
Thank you. Meaning, that's how big is that property, you know? Oh, I don't know, but it says like one person from a big, oh, that's all. And so they offer him this this place in the mountain. So he built has a few very simple buildings and so on. And and then he stayed there for 3 years straight in retreat. And we went, wasn't it? Yes. Oh, very cool. I don't know if we Lạnh lẽo lắm. And so you know, his presence is still there. So it's a real treat to be able to visit and see what, because what happened is this is an enlightenment, cái gì là một cái vị giác ngộ rồi. And I'm always excited about when I hear about these superior cultivators. Mỗi lần thì nghe mấy cái người tu hành, tu sĩ tu hành gắt cao thì thích lắm, thì mừng lắm. I once went to a mountain property that belonged to some kind of Cambodian monk, and he's well known. Takmapalu something. Does it ring a bell? Anyone? Santa Cruz, Mountain Santa Cruz. Takmapalu something. Let's see if I can find his contact here. Tongpulu. No. Tongpulu, Boulder Creek, California. No, I still have the number. I figured if someday I retire, if my disciples don't want me anymore. So I heard this temple, this monastery, a very great, highly admired teacher from Cambodia somewhere. And so I went up there to pay a visit, and it's a very simple monastery. And they had a monk there from India somewhere, I don't remember anymore, Sri Lanka somewhere. There's no one there, and they had disciples coming from the Bay Area, San Francisco, San Jose, to pay him a visit, and then they cooked for him, and then they ate lunch together, and they left after that. They would leave after that. This is on a Friday. So we went there, me and my two other monk friends. We went there and we ate lunch with him. It's all full of garlic, of course. They love garlic for some reason. It smells good, I guess. And what impressed me about that place is that even though the founder was gone, he's died, they only had a statue of him. Thì tới đó thì có mấy cái người cư sĩ cái vùng đó, cái vùng San Francisco, San Jose, họ tới họ cúng nhiều đồ ăn thì cũng ăn trưa xong họ đi về. Ông trưa đó mới mời chúng tôi ăn thì hành tỏi đầy hết, thịt hành tỏi ngon lành thơm. And mặc dù ông Tăng ông chết rồi, they still had a statue of him. You can feel his presence, you can feel his presence, vẫn còn cảm thấy là cái ông có cái sức mạnh gì đó. So I finally located a presence like in a statue. They made a life-size statue of him. Thì họ tạc một bức tượng bằng đồng của ông. And you go near him, you see this mass of Star Wars force or something. They're gần. Can you say that? The force? Yeah. Okay. Con tới gần thấy còn như có một cái lực gì rất là mạnh. So I look closely and realize that guy is the second stage. Thầy nhìn kỹ mới thấy cái ông này là ông nhị quả A-la-hán. So these people, you know, so these people offered to this sagely monk according to their tradition. So that's how the temple is still frequented. So when I heard about this Korean monk who is like Kim Thành An, vị tăng mà
mà mình đã hàng mà người ta giác ngộ rồi thì so of course I love to experience to find out what kind of weight base it is. Nên tò mò ta coi and realize that when that attendant có một cái vị sư ở đó thôi. There's only one monk who's a caretaker, and so he was very kind. He talked to us, and he told us that his master stayed there for 3 years. Ông nói là cái ông tăng đó ở ông tu đó 3 năm luôn. He went into a 3-year retreat, straight 3 years through. Yeah. And that's why it confirmed to me his presence in the properties. Thì mới thấy là cái hiện diện của Mân Còn đó. Okay. So anyway, go on. So why is there nobody? Why is there nobody? There không có ai hết. I don't know. You should have asked him that question. It's not fair to ask me because I don't know anything. Okay, next time. But I love the architecture, how they made the bell tower, and it's very Korean. Very Korean, very stylistic. It's colorful, it's beautiful. You know, the craftsmanship behind it is incredible. Cái điêu khắc nó làm đẹp vậy sao? Cái văn hóa người Đại Hàn, người Nhật đó, cái điêu khắc họ rất là tinh vi, khác người Việt Nam. Họ khắc nè, xong họ sơn từ miếng. So they carve it and then they paint piece by piece. You know, it's very intricate, fascinating. I love it. It's just gorgeous. It makes you feel like becoming a Korean monk or something. Muốn trở thành người Đại Hàn, được hưởng văn hóa hay. But it's fascinating that the one thing that's interesting is that they're very humble accommodation. Họ rất là nghèo. Like 4 buildings, right? All houses, log cabins and stuff like that. It's not like the Buddha Hall is about not as big as ours from the outside looking. Slightly smaller. Cái Phật điện còn nhỏ hơn Phật điện của mình. And you know, you can understand why our Buddha Hall is so small because rose meat is so expensive. Yeah. Cái việc Phật điện mình ấy, nó siêu tạo vậy đây cái đất nó mắc tiền vậy sao? We can't afford it. Now I don't think we can afford to buy this anymore. Tại bữa nay chắc mua này không nổi. And so over there like the open space everywhere, đất đai rộng vậy cả. And very peaceful, rất là thanh tịnh. And yet the building is very small, rất là nhỏ. No internet, of course, no phone, nothing works up there. And so the first impression is that it's a very humble temple. Và cảm thấy cái đạo tràng nó rất là khiêm tốn. And that's very Chan flavor. Cái đó là cái thiền vị của những cái thiền viện. It's very simple, very humble. Okay, so you know it's a Chan place right away. Biết ngay là chỗ tu thiền. It's not flashy like the Pure Land Temple. Mấy cái chùa Tịnh Độ nó họ huy hoàng hơn. Where Chan temples in typically are very humble. Okay, yeah, very simplistic. Thành mấy cái chùa thiền viện rất là giản dị. Okay, and they've been around for 20 years. Đã thiết lập 20 năm rồi. So that means 20 years ago, that property is probably worth around $50,000. $100,000. 20 năm trước cái đó chắc trị giá chừng 100.000 là nhiều. Cúng cái hạng lớn cúng 100.000 chơi. And then they bought the land and they offered the ornaments outside, but never bought the building for him. Để cúng vậy thôi không có xây cái gì chùa.
And you have that very typical Chan master. You don't build a building. I don't teach. Mà thiền sư rõ ràng cái gì mà không có chỗ tôi thì tôi có bao nhiêu tôi dạy bấy nhiêu. Big building, I teach more pupils. Small building, I teach few pupils. No building, I don't teach anyone. Thì mấy thiền sư ngày xưa như vậy. Có chỗ thì dạy, không có chỗ thì không dạy. And he wouldn't even go out, and because of his fame and reputation in Korea, ông hồi đó ông đã nổi tiếng bên Đà Hàn rồi. If he wanted to build a temple, it would be no problem at all. He said, you know, Korean people just build a Korean Son temple, Chan temple that's worthy of Korea. And you know, years time, he has all the money he wants. It's 20 years ago, Samson started making a lot of money already, right? His major headquarters is like big and beautiful. It's amazing. Everything is like so artistic. It's amazing. Like so. Thì cái chùa chính của họ bên kia huy hoàng dễ sợ. Are all Chan temples, Son temples in Korea like that, or just his? Most of them are, but I think it's interesting because see the Japanese different. The Japanese Zen temples are not that adorned. They're white and black. Yeah, they very simple architecture. Koreans are very colorful. They paint every single detail. Yeah. But usually the temples are from old days. It's been hundreds of years. But his headquarters is only for 20 years. It was given to him by a corporate CEO who took refuge under the master. And the CEO just donated the whole thing. Just was after taking refuge? Yeah. Boy, it must be nice. No, I think he had it already too. Hint. But the temple is like really big and beautiful, and everything is like old. Handcart and Thành bên cái chùa kia huy hoàng vậy sao, lớn vậy sao. And so I know, I'm sure from his reputation, his YouTube presence, he wanted to build up that place up, you know, in Banning. It would be no problem at all. It's such a few phone calls, and the ball starts rolling. And cái việc biết mấy ông thiền sư mà nổi tiếng như vậy, họ muốn xây cái chùa đạo tràng lớn rất là dễ dàng. Họ gọi Phật tử chạy wow. Because in this day and age, people love to build temples, to donate to temples. Thời buổi này, những người có tiền, ta muốn ta cúng dường, muốn xây chùa, xây cất chùa. They don't know whether people don't know about cultivation. Tu hành họ không biết, but they understand something about, you know, easier for people to build a temple because they see the result of the money, the effects of the money. Xây cái chùa nó dễ, cái tiền quý vị cúng vào thấy được ngay lập tức. Whereas you help people cultivate, you don't know what people are doing. But if you're doing chanchi, they're sneaking up. You wonder, don't you? Thành ra mấy cái người ta cúng dường, mấy chùa tu hành đó, biết mình cúng dường họ ngồi tu thiền thất thiệt, họ trốn vào đi chơi kiểu mà sao không biết được. You see, that's a problem. So that's why people prefer to help build temples. Người ta xây chùa thì dễ lắm. Okay. So continue with your dreams, please. So I saw more YouTube and read some of the books in the dream. And then it's very fascinating because he also said you shouldn't study just one sutra, you need to study like Lotus Sutra, like several sutras. He said that's complete Mahayana is different from Hinayana. He emphasized. Nói là phải học nhiều kinh điển và học. Học hết tất cả. Cover all this, and then you will understand the big picture. Yes. And then your wisdom is more well-rounded. Right. You're not just, you know, a specialist, but you actually are able to help a lot more people. Because the Buddha spoke sutras in order to help different sets of people, different kinds of issues. Nên ông sư này ông khuyên là nên họ nghiên cứu đủ loại kinh hết, không phải là một loại kinh thôi. Tại như vậy thì cái mới gọi là đại thừa. Để giảng tiếp là cái kinh đại thừa là mình học nhiều như vậy thì cái trí huệ cái vị
nó vẹn toàn hơn. Tại vì mỗi lần Đức Phật giảng kinh như vậy là ngài giảng khi dùng cái pháp để mà giúp đỡ một hàng người nào đó có những vấn đề khác nhau, thành Phật mới giảng những loại kinh khác nhau. Mà thành cái đó là cái trí huệ mình càng biết kinh càng nhiều đó, thì trí huệ mình càng ngày càng phong phú và càng thâm sâu hơn. Okay. All right. So what else? So she asked why is it no one there? Tại sao không có ai đó? You don't know the monk who is there. Cái ông sư đó, he's in his 40s, right? Bốn mấy tuổi? 44. He's very young, and he's there by himself. Một mình ở đó thôi. And he says one man, him himself, a layperson, 2 dogs, and a lot of mice. Ông kể ra những nhân viên ở đó là ông một người cư sĩ, 2 con chó và rất nhiều con chuột. And I didn't smell any onion and garlic. It's unusual. Cái chùa nó không có ngửi mùi hành, mùi tỏi gì hết. You know? No, I don't know. Oh, that's good. That's good to know. Because this guy, he's trained. He spent 6 to 7 years in PAOK in Myanmar. Ông sư này, ông huấn luyện nhiều chỗ, nhất là ông có huấn luyện ở bên PAOK, bên phía Miến Điện 6-7 năm rồi. Okay, under the guidance of that abbot of PAOK, với cái ông phương trưởng PAOK. Okay, apparently they have like 8 monk teachers, senior teachers, so có 8 cái vị thầy. 2 of them are very fluent in English, có 2 người rất giỏi tiếng Anh, right? I think Dũng has been there too, right? That's what he said. That's your brother said. Oh, I see. Có người ta, and that's why it's really popular with Westerners, người Tây phương tới nhiều lắm, because they can be explained how to do meditation in English. Người ta tới ở rất là lâu. They said like 800 people, 800 người ở đó. Rất là rộng, like 20 different buildings, 20 cái ngôi nhà lớn thiệt lớn, chứa mấy trăm người ở tu cùng một lúc. And so they have these 8 senior teacher monks, có 8 cái vị thầy dạy thiền. So every day you have the chance to go and have an interview with them and to ask them questions. Mỗi ngày đều có cái cơ hội để tới mà hỏi nhiều cái thắc mắc của mình để được giải đáp. Okay, so it's really popular. It's becoming more and more popular. Especially with with the Westerns, rất nổi tiếng nhất là mấy người Tây phương. And so this monk here studied there for about 6 years. Ông tu 6 năm trời. So he's quite knowledgeable about the Hinayana canon. Cái chùa là chùa Nguyên Thủy, và nội dung kinh điển người Nguyên Thủy mà. And so he quoted a lot of Hinayana texts and so on. And he spoke Dharma for us. Ông nói pháp cho mình nghe, cho chúng tôi nghe. And I was impressed by his youth. Thầy thấy ông trẻ, and yet he's very competent. Rất là giỏi. And then I think he reached first stage arhat. Ông này nhận sơ quả A-la-hán thì phải. And for him to reach that age is pretty good. Mới 40 tuổi mà được sơ quả là giỏi. This is a man with a mind dedicated to cultivation. Người tu phải quyết tâm tu mới làm được như vậy, không phải dễ đâu. Especially with the Hinayana training in PAOK, I imagine that it cannot be that fast as in Mahayana. Đối với thầy, cái cách huấn luyện ở bên Nguyên Thủy nó không thể nào lẻ bằng bên Đại Thừa, không cách nào mà lẻ. For example, in Mahayana, if you can sit and meditate for 100 days, then you become first stage arhat. Đại Thừa có những pháp, quý vị ngồi thiền 100 ngày là được thành sơ quả là.
or you can do Buddha recitation for 90 days. You come first stage hoặc cái gì có thể niệm Phật, đi đứng niệm Phật. You cannot sit down. You have to stay for 90 days. Đứng 90 ngày. That's all it takes. 90 days. Very easy. See, no need to go to 6 years. Đâu cần tới 6 năm làm gì. Okay, so Mahayana, we have a lot more Dharma doors that will help the people who are gifted get there very quickly. Trong Đại thừa chúng ta có rất nhiều pháp môn để giúp những cái người có căn cơ đó đạt mấy cái quả rất là lẹ. Okay, we have many Dharma doors. Okay, so before his age, 45 years old, and for them to send a caretaker there just by himself, that's impressive. Cái hệ thống mà có gửi một người sơ quả tới để canh cái chùa, cửa chùa thôi, mà thì cũng khá. Okay. And he followed their spirit, theo tinh thần đó. He doesn't try to, sell himself. Ông không có khoe khoang. He's not arrogant at all. Actually, he's very humble. Rất là khiêm tốn. He doesn't try to sell his masters himself. Try to sell Buddhism or Som. I like that a lot. Thầy thích cái chỗ là ông không có khoe khoang, không có cố gắng thuyết phục là thiền là hay hoặc là Phật giáo là hay. He's just being himself, being a gracious monk. That has wisdom in there. Cái trí huệ ở chỗ là người ta không có tham lam, không có mưu toan cái gì hết. And he's poor, nghèo. Yeah. So, but unfortunately, the sad thing is that he explains the Dharma the wrong way. I feel is that he doesn't quite understand the Dharma yet. Để thầy nghe ông nói pháp. He very gracious. He spoke Dharma to us for over an hour, didn't he? Nói pháp hơn 1 tiếng đồng hồ. And he spoke mostly of what he learned on his own, not his master's teaching. Thì hỏi nói chuyện thì ông nói nhiều về những cái hiểu biết của mình, cái ông học hỏi bên Miến Điện nhiều hơn. So he learned from the Pali Canon in Myanmar. That's the primary basis is his knowledge. Thì cái nền tảng sự hiểu biết của ông ấy ông là bên cái tạng Pali, học từ Miến Điện qua. When he mentioned, I asked, what about your master's teaching? What did you learn from him? Hỏi là ông học gì với sư phụ ông? He couldn't pick up much of it. Không hiểu được. Of course, he cannot pick up much of it. A first stage Arhat cannot possibly understand his master's teaching, which is an enlightened being. Người sơ quả là không cách nào hiểu được cái trình độ, cái lời dạy của một cái vị sư đại giác ngộ. Không cách nào hiểu được. Impossible. Okay, so it confirmed the fact that two things. Number one is that I don't think they have this Korean monk has a good training system for his followers. Thứ nhất là thấy là họ không có cái phương pháp, ông sư này không có phương pháp huấn luyện cái đời sau, đào tạo đời sau của ông. Okay, it's all over the map. If his people receive proper training, why would they go to Myanmar to study meditation? Nếu như họ được huấn luyện đàng hoàng theo cái truyền thống thiền của họ, thì ra đệ tử của họ phải cảm thấy là bơ vơ, cảm thấy không có kết quả, phải bỏ qua Miến Điện học làm gì. That's a clear sign right there. They don't have good training at all. Okay. Would it be just him? There are too many monks under him. For a young guy like him who's dedicated and wants to become a monk and wants to study meditation, to a meditation master, that's all the primary ingredients for you to train people. Thầy nói có phải tại vì cái cá nhân không có đâu. Khi bị một người thiền sư gặp người ta trẻ, còn trẻ, còn có sức, còn khỏe mạnh, mà thay vì đi tranh giành, tham danh, tham lợi, cầu danh cầu lợi, muốn đi tu, muốn học thiền, thì cái người thiền sư nào ta cũng chọn người đó để giúp đỡ phát triển. Mà thầy ông này cũng có cái cách huấn luyện, thành là cái người học trò, mấy người trẻ như này là không tiến bộ, ta bỏ, ta đi ngay lập tức. So what happens is young people who are eager to learn, eager to practice, and they want to practice instead of going and make money and
find love or whatever. Yeah. And he said he studied under him. And if they don't see them, if they're progressing, they will leave. This is the problem with young people, by the way. Young people are ingrate and they are traders. My experience has been. Kinh nghiệm đã thấy vậy, những người trẻ đó, nó rất là không có kiên nhẫn và nó bột nghĩa như sao, nó bạc nghĩa như sao. Yeah. If they don't get what they want, they're looking for, they leave. Nó mà không nó vừa lòng nó bỏ nó đi ngay. Okay, that's the way young people are at all times. Người trẻ bao giờ cũng vậy hết. Okay, so the fact is that I don't feel they have a good training program, at least not for this guy. Who knows what's wrong with him? But so he went on to Myanmar and practiced for 6 years, and he certified to first stage Arhat, which is a big accomplishment in Hinayana. Cái vị tu nguyên thủy mà được tới sơ quả là chuyện rất là lớn. Okay, for us, Mahayana is like, yeah, it's just a nobody, but for Hinayana it's a pretty big deal. Because they only four major milestones. Bên Nguyên Thủy có 4 cái, he's got the first already. And the other 3 are on the way. You know, 2 ways about it. Khi đạt cái 1 rồi, cái 3, 2, 3, 4 là nó tự động nó sẽ xảy ra. They all know that. That's why he's a big shot. Hinayana. Bên sơ thủy đó, cái sơ quả là hang lớn lắm. They big. You know. They receive offerings everywhere they go. Sơ quả là hang đi đâu là tôi cũng dường đấy. You realize that? He's big. At the age of 45, he's big already. And for him to be that humble, that shows that his breathing is pretty good. Mặc dù như vậy, ông rất là khiêm tốn, ông rất là vẫn muốn tu như thường. Thành ra thầy rất phục. I really admire that. I hope someday I'll be like that too. Thì bằng tương lai mình khi mà when I grow up, I like to be like that. Khi nào trong tương lai mà thầy tu mà thành quả chắc hy vọng được như vậy. Okay, and so that's the one thing, and that they don't have a good training program. It's very hard to get a good training. I told you many times that you guys don't realize it. I feel Master Hsuan Huai's training program was one of the best I've seen. Thầy nói mà cái vị nghe không hiểu cái cách huấn luyện ở Thanh Hóa là tuyệt vời. Cái vị để quý nó quý chừng nào. Because I seen so many masters. I read, researched so many patriarchs, and they don't know how to train. Even patriarchs don't know how to train. Ngay những vị tổ sư đó, họ không biết huấn luyện nhân tài, không biết đào tạo nhân tài. Ngài Thanh Hóa, ngài biết. In the article, the Ava Mongol, the headquarters of the Master Temple, right now he's doing a 4-year period for Rabat. He mentioned something like that. Most of the disciples he had, actually, they don't like to have the position of the headquarters. Because he said it seems like everyone want to focus on their own training, just like their master did. So I think that's the sign of their master was more focusing on training himself, and it was like more on the place. But that's not how you train yourself. Right. Ông nói là tại vì ngay ông sư này, ông nói là đại sư này, ông nói là thiền sư, nói là học trò ông không ai muốn tham cái làm phương trưởng của chùa hết đó. Tại ai cũng muốn tu hết đó. Thầy nói như vậy về tu cũng chưa đúng. Because you have to work. You cannot just meditate. Tại vì cái việc muốn thiền, quý vị phải làm việc. You want to meditate, you have to work. Muốn tu thiền phải làm việc. You don't work, you will not make it a meditation. Cái việc không làm việc á, không có thể nào luyện thiền xong. So what happens is you learn, you want to meditate and learn meditation at Chan Ho. You go and work at Chan monastery. You go and contribute to Chan monastery. Then you can meditate.
thường thường cái vị muốn thiền ở chỗ nào đó phải tới cái thiền viện đó mà làm việc đóng góp, tạo cái phước đức, rồi có phước mới tu thiền mới xong được. Okay, because that's what Xu Yun has to do. Trước là Hư Vân phải như vậy. He is just like this monk here. He loves to meditate. Ông chỉ ngài Hư Vân thích ngồi thiền thôi. And his Shifu, what did Shifu say? And this is a young man in his 20s, and he says, "Master, I only want to do Hoa Tổ." Này, sư phụ ở sủ con chỉ muốn làm tham thọ đầu thôi. So he built a hut for himself on the back of the monastery. Ra cái sau cái núi của cái chùa đó, xây một cái chòi, xong ngồi tới tu thôi. So he would eat, you know, dig up roots and cook and eat, or pick up nuts, hoặc là lượm đồ hoặc là đào đồ lên nấu ăn. He asked for nothing, and he was doing that. His Shifu called him up and said, you know, send a word to him, say, "Hey, come back." What for, Shifu? Says, "Come back and work." Ông sư phụ cũng kêu là nào không được, con làm nhưng không phải trở về làm việc. So he forced you into work in the dining hall for 2 years. That is in his biography. It's related to us by Master Hsuan Hua. Thì sư phụ cũng bắt ngài Hư Vân phải làm đi bưng cơm, bưng cơm cho cái cái chỗ ăn 2 năm trời. 2 years. He slaved for 2 years. Okay. It'll be 2 năm trời. And after that, the Shifu said, "Okay, now you're gonna go back." Sau mới cho. And still with that, ngay như vậy rồi đó, he continued to meditate in the hut. And then he had enough blessing to go and build a hut somewhere in the mountains by himself. Rồi sau này mới có đủ phước mới lên được chùa, xây cái chòi. And he meditated right there for years and years until like you're talking about 30 years later. Sao không chứ mình nghe cho rõ này, sau 30 năm sau, at the age of 53, 54, tới lúc 53, 54 tuổi, he heard of a Chan Chi somewhere in Rosemead, California. Rồi ông mới nghe hình như chùa Rosemead gì đó có tổ chức cái thiền thất, and he went down the mountain, he went there and he practiced, and he became enlightened. Ngài mới xuống núi để mà tới tham dự cái thiền thất. Nhờ tham dự thiền thất mới đắc giác ngộ được. Nó khó như vậy, it's very difficult. It's not an easy thing to do. Okay. So for his students to feel like they don't want to be the abbot or work around the temple, that means that he doesn't give them proper instructions. You practice Chan, you do nothing, you're good for nothing. Let's face it, you're just a parasite of society. Cái việc thiền, tu thiền mình chỉ là ăn bám thôi. What did you do to deserve, you know, free rent, free food, you know, free everything, right? Thành ra mình tu thiền, mình phải coi là mình tu hành là chỉ là người ăn bám thôi. Trong xã hội thôi, tại mình đâu có làm gì để có được cái xứng đáng để mà người ta cúng gạo cho mình, cúng cơm cho mình, nấu ăn cho mình, rửa chén cho mình, trả tiền điện cho mình, right? So you need a lot of blessings. Fundamentally, it has to come from somewhere. It has to come. You have to have it somewhere. Either you earn beforehand or you're in debt. Hoặc quý vị phải có cái phước trước, có sẵn cái phước đó, hoặc là phải nợ người ta. You see? So that's why usually these Chan monks, they usually the training program has to be balanced. Cái tu hành thiền nó phải có cái sự thăng bằng ở trong. You cannot say that I don't want to be abbot. No one wants to be abbot. That's nonsense. I would beat up someone, spank someone, and say, "Boy, you be the abbot. I don't care." Okay, and thầy bắt ép tao làm nghe. Okay, and not only that, because I saw the example of Master Hsuan Hua. Thầy nhìn cái ví dụ ngài Tiến Hóa. His great disciples in the early days, những cái vị mà đại đệ tử ngài Tiến Hóa, they all took turn becoming abbots of the CTTP. Những cái vị mà đại đệ tử đời trước ngài Tiến Hóa, họ thay phiên nhau, họ làm phương trưởng vào một thành. Okay, and most of them who became abbots of the CTTP failed. Okay.
những cái người mà làm đại đệ tử mà làm phương trường Pháp Hòa Thành đều thất bại. Okay. As a child master, you're supposed to know failure before you can succeed. Muốn mà tu thiền phải nhìn cái thất bại trước mới thành công được. You have to face failure, the bitterness of failure, the dejections of failure, the desperation of failure before you can succeed. So these, you know, it's quite involved. Cái thiền nó phức tạp lắm. So I would tell my disciple, if you become the abbot of the CTTB, by all means go for it. Thầy khuyên học trò thầy, ai muốn làm phương trường ở chùa Quang Phật, đi làm phương trường đi, đừng có do dự, don't hesitate. Not lưu mong, okay. Lưu mong is mine. Nơi sơ trường là của thầy. Okay, so seriously, so that's a wrong understanding of the Tan training. Thì cái người ta nói, mặc dù on the surface to you people, you say, oh wow, this guy is not greedy for power, greedy for recognition, for fame and so on. Thì người thường như vậy nhìn là phục ông thầy là không tham nhân, không tham lợi, không tham quyền lực. Thì cái đó là sai, that's wrong. Okay, so that confirms to me why they don't have a good training program, because he doesn't know how to train people properly. It's very difficult. You training people is one of the more difficult skills you acquire in Mahayana. Nói cho quý vị biết, huấn luyện nhân tài trong đại thừa mình một những cái khó làm nhất. And yet he knows how to. And it shows how high level he is. Mặc dù như vậy, mà Ngài Tiến Hóa là Ngài đào tạo biết bao nhiêu nhân tài. Quý vị thấy cái trình độ Tiến Hóa cao chừng nào. They don't send just anybody to the US to start Mahayana. Họ không thể nào phái một người Bồ Tát tầm thường tới đây để mà bắt đầu cái đại thừa xứ Mỹ được. They have to find a very talented great Bodhisattva. Phải gửi một người đại Bồ Tát rất là giỏi qua để làm được. Because he's laying the foundation. You don't understand. I keep on saying that you don't get it. Thầy nói hỏi cái gì không hiểu. In order to build, you need to know how big a foundation you need to lay first. Right? Chánh Phong? You don't just build. You plan, this is how big the building is going to be. Right? And then you lay a foundation for that. Trong cái nghề xây cất á, cái vị đúng muốn nhưng tới mình xây cái nhà này đâu. Thì vì trước khi xây nhà nó, tôi muốn xây cái nhà nó bự chừng nào. Rồi tôi xây cái móng nó bự chừng nào. Thì lúc đó khi mình mới có thể xây được. Cái ông này hôm qua, Ngài Tiến Hóa qua đây để xây cái đại thừa cho tất cả cái đại thừa luôn. Thành cái móng ông lớn dễ sợ. So he came here to build the foundation of Mahayana. That foundation is humongous, inconceivable. Okay, and you guys are very lucky. You know, that we have such a treasure in the US. Quý vị biết chúng ta rất là cực kỳ có phước để có một cái gia tài như vậy xứ Mỹ. Only in the US. Because only US in English is there. Of all the Western countries, only Mahayana is available in English. The best Mahayana is available in English. The better Mahayana is available in Chinese characters. Okay? You only have Sanskrit, Chinese, and English is not as good, but it's the best one right now. Quý vị cái thời buổi này, quý vị muốn học Phật Pháp, phải học tiếng Tàu, học tiếng Phạn. Okay? And so in two languages, you want to know, learn the pure original Mahayana Buddhism, you have to go to China, the Chinese characters, the old Chinese characters, the Sanskrit characters. Period. Okay? Thì bây giờ cái kho tàng của Phật giáo mình là có học tiếng Hoa hoặc là học tiếng Phạn thôi. And then after that, the next best one is English, bar none. In my humble opinion. Và cái tạng mà cái tạng thứ ba mà quan trọng nhất là tiếng Anh. It's not the bad, by the way.
in my field is not too bad. Đối với thầy không phải là tiếng Tây Tạng. Not too bad. It's English. Why? Tiếng Anh. Tại sao? Tại hôm nay. The next store of Mahayana will be based in English. Tại vì Ngài Tiến Hóa qua đây để mà chuyển cái tạng từ tiếng Hoa thành tiếng Anh. Lớn như vậy đó mình mới có được. Not Vietnamese, not Myanmar, not Tibetan, not Kanji, not whatever. It's English. Tuyệt vời như vậy. And there we have it. We have the English store. So take advantage. I bring it up constantly because I want you to know, be aware of it. Be aware of it, and then instead of reading all kinds of things, research and read their translation. Since they are excellent, they're by far the best. Thầy khuyên quý vị mà nghiên cứu kinh điển, mà người Tây phương nên nghiên cứu cái tạng của cái Vạn Vật Thành mà họ dịch ra rất là vị. It's incredible value. Any other questions? Ai thắc mắc gì không? Last one, I read it. Yes. His master wrote that if you open Tian something like that on Chinese. He said you don't know the language, but you can understand. So that's why people don't speak English, hear the English, and then he understand what the context is. But the interesting part is, when he writes about Buddha said or 6 pages said, he always say, this is what I read. But when he explained the part, it's like he's sure that's what it is. Yeah, nói là khi mà quý vị mở trí huệ đó, Bát Nhã, his practical wisdom that he's referring to, I think it sounds like that in Korean, I think. Yeah. Then even though you haven't read it, you don't understand the language, you hear, you can tell right away. Yeah. Because the practical wisdom transcends language. Thì khi quý vị mở Bát Nhã thì nó mặc dù không biết cái chân từ cái ngôn ngữ thì quý vị nghe cái vẫn hiểu được như thế. Tại vì cái Bát Nhã nó không cần cái bát, nó bất lực bằng từ. Okay. Yes. What's the Master Chinpa's mission in the US? Like, why I don't think he has any mission in the US because he really left nothing in English at all. So he just kept it. Somebody said that he was invited by someone. Yeah. So he came and practiced balance meditation 2 years. Yeah. And I seen somebody offer up the temple, the place. Yeah. So he looked at the temple and went back. Yeah. Because they really have little to offer. You ask if there's no one there, because in America is very results oriented. You open a temple, what do you have to offer? Okay. Cái xứ Mỹ này, có người hỏi tại sao cái chùa nó không có ai tới, thì nói là cái xứ Mỹ này là rất đòi cái bằng cớ, có cái kết quả họ mới tin là this young man here, his practice, his young monk here, his practice is not quite vigorous enough, so that he really doesn't have much to offer to the visitors. Ông sư nào nhờ cũng được sơ quả lá, như được cái cách tu, cái phương pháp tu hành của ông á, nó không được tích cực lắm, nó ông ít có cái gì để mà giúp đỡ cái người ngoài mà tới chùa của ông. Xứ Mỹ ta lái xe tới như vậy thì cái việc phải có cái gì nhé. For example, I noticed, for example, for Westerners who drive, spend 2 hours driving to a temple, and they say, okay, yeah, it's fine, you take some pictures and so on. Người ta tới chùa chụp hình vui vẻ, and they come back following week and they try a little bit of meditation. Tuần sau trở về là thiền.
and then following week này, they feel good and they feel peaceful, rất là an lạc, thanh tịnh. And third week, and then it's the second month, tuần tháng thứ nhì, and then begin say, you know, master, my back hurts. After 2 months with you, my back hurts. Rồi bắt đầu 2 tháng sau, họ tới chịu đều tu tu thiền. 2 tháng sau này thầy không thấy thầy 2 tháng mình lên rồi nó đau. Okay. What do I do? The first stage, I wouldn't know what to do. Linh con mới đầu nó đau rồi. Hỏi tại vì con làm sao bây giờ? Thì ông sơ quả tháng nói chuyện là thôi đừng thiền. So what is the first stage? I say? He says, stop meditating. Your legs hurt, stop. Chân ở đâu? Duỗi chân nào. That's all they know. They don't know anything. Họ chưa biết gì hết. It would take them a lot longer to learn how to teach people. Họ mới cần rất nhiều thời giờ để họ mới học được cái cách dạy người ta. So, and people, Westerners, they, you know, especially people in America, we are very results-oriented. We need to learn, we want to learn how to solve problems. Chúng tôi tới cái chùa, tới chỗ này là muốn học cái phương pháp để giải quyết vấn đề của mình. You have nothing to offer. We won't come back, right? Đâu muốn trở lại làm gì? It's a waste of time. Time is precious. Ví dụ, that's the same vein, by the way. Cũng giống như trong cái tư tưởng như vậy. If you learn meditation, ví dụ quý vị ngồi thiền, okay, and they teach you about walking meditation, dạy quý vị đi nhiễu. Walking meditation, anyone done that? Walking meditation, of course you all have done it. Right? Ai cũng đi nhiễu, đi kinh hành phải không? Đó là đi thiền, mình đi thiền đi. And then some of you have practiced lying meditation. Số người quý vị đã thiền nằm, không phải thiền nói dối nha. Lying meditation I'm referring to is when you lie down, not when you tell lies. It's slightly different. That requires no meditation at all. When you want to tell lies, no meditation skills required. We are inborn. We are naturally skilled already. Mình sinh ra mình nói dối nghề không thể tưởng được rồi. Khỏi cần luyện thiền cũng biết. Okay, that's how we are, and that's how we make up. But lying meditation, anyone try lying meditation? What? Do I? No one? Really? See, I'm a lot more experienced than you are. Quý vị thấy thầy đó, thầy kinh nghiệm hơn quý vị nhiều. I went to a place up north, Kim Sơn Tự, and yeah, and then at that time, Thích Nhất Hạnh was there because he had a special training session for monks and nuns. Và đó thầy mới, I was recently brand new, minted a bhikshu. Hồi đó là mới được thọ tỳ kheo giới. 1999. Yeah. So I asked my master, when Thích Nhất Hạnh has a special training session in Kim Sơn Tự for left home people, can I go? He says, yes, of course you can go. Thì mới được thọ giới thì xin đi ngang trốn. Còn ngài thầy Nhất Hạnh đã có cái khóa tu đặc biệt cho tu sĩ thôi. Thành ra you have to be a monk or a nun before you can attend. So he flew here from France, Lang Mai, with 40 of his attendants to conduct that session. So it's a very special session. Rất là đặc biệt. 40 người bay từ Lang Mai qua. And lập được tới tu. So I went there, I drove up there from Master's Temple here, drove up there. 6 hours, 6 tiếng đồng hồ. And so he explained the Heart Sutra, nghe tâm kinh, and then he says
This Heart Sutra here. I mean, ladies and gentlemen, Heart Sutra. I still remember this. This is my first live explanation of Heart Sutra. Lần đầu tiên thì nghe giảng kinh tâm kinh mọi người thầy giảng. He says, I will explain to you Heart Sutra. He's always explaining Heart Sutra. And the end he said, Gati Parakati Parasangate Urisavaha. Thì cuối cùng có phần chú đó, nói là gì đó bộ gì đó thầy như tiếng Việt. Có cái chú cuối cùng đó, when you recite Heart Sutra at the end. So he says, ladies and gentlemen, I'll give you a special gift today. Forget about what I explained to you for the last half hour. Last 2 hours. Thầy với Khánh nói là tối nay, ngày hôm nay thầy sẽ cho cái gì một quà đặc biệt. 2 tiếng rồi thầy giảng bỏ hết đi. Okay. All you have to do is understand when I will explain to you this mantra, what it means. You get this, you understand the entire Heart Sutra. So you don't have to need to listen to the Buddha's first part of the Heart Sutra. Ông mới nói là tôi sẽ giảng thì nghe cái thần chú này, nghe thần chú này sẽ hiểu cái tông kinh. Thành ra 2 tiếng rồi Đức Phật nói dung dài, không cần biết nghe, không cần nghe. I listened to that. I said, oh my God, what I'm doing here. Because the Buddha, can you imagine the Buddha wasting one breath, one single word? I knew it back then already. Thầy nghe nhưng mà thầy rụng rời tay chân nó rơi rồi, vậy là chết tôi rồi. Làm sao có một người sư nào có thể dám nói là Đức Phật phí một cái lời, một cái hơi thở, phí một cái chữ để mà giảng kinh cho mình. Phật không bao giờ làm cái chuyện đó. That's impossible in Buddha state. You can waste your time, you can waste your breath. The Buddha, never. Never. When you have all wisdom, you don't waste time, you don't waste people's time. Nếu cái vị có trí huệ, cái vị không bao giờ phí thời giờ của mình, và nhất không bao giờ phí thời giờ của người khác. Why would you say something that is not necessary? I was terrified. Oh my God, what is this? And then half an hour later, we singing, chanting, singing together, love songs and stuff. And then later, I had my first experience of lying meditation. 2 tiếng sau thì có được lần đầu tiên trong cuộc đời tu được cái pháp thiên tâm. We all lie down. Okay? All lie down. Okay, this is so fascinating. We all lie down, and then the Bhikshuni started singing lullabies. Family, oh dear. Lullabies, let me tell you, in Vietnamese, beautiful lullabies. You can call them even love songs. I was so touched. I got up and went back to my room. I slept. Okay. I don't know how we got here. I don't remember what's the topic of today's conversation. I've been known to, like, as I get older, to get sidetracked and forget what the main point is, and I admit I'm guilty. Yeah, and only Texas put up with that. No one else would. So anyway, so meditation, you learn about walking meditation. You have lying meditation. Oh boy. And then you have sitting meditation. Cái vị thấy không? Thiền có thiền đứng này, thiền nằm này, thiền ngồi này. Okay. And this man here, I don't think he understands sitting meditation. In fact, I tell you, his training in Ba'ok doesn't help him have a good understanding of sitting meditation. Cái cách huấn luyện ở bên cái thiền viện Ba'ok đó như không cho ông này hiểu được cái thiền tọa thiền. Chẳng nói tầm bậy. He's explaining that sitting meditation is nonsense.
what I don't understand is his master in Korean. Mhm. It's like master someone like I read it's like almost like the same. Almost what? Almost same like whatever his master explains. Yeah. And it's very similar to master someone you are teaching. Mhm. But when I was there, when I was in my dream, whatever he talks, he says, Were you driving in your S5 too? yeah. Oh, yeah, that's okay. I heard people complain like your S5 like they almost fainted because it has no air or something. What's the matter with these S5s? Never mind. Whatever he said, it's like his mouth says his master, but his spirit is more like soft. I feel Yeah. because what he said is not matching. Right. He doesn't get it. He doesn't get his. I double check. He said, for example, he says sunyata, which is emptiness. What is he talking about emptiness? He has no idea what emptiness means. Not at first stage art has no idea what emptiness is. That's why they call first stage arts. Cái người sơ quả A La Hán, ông này ông giảng về cái không. Bởi mấy thầy trẻ ham lắm, không hiểu gì không, cái giảng rồi giảng hay không. Mấy cái người không biết chuyên môn thích giảng về cái không. Let me tell you my group of all of you. Okay. Just my personal gift to you today. The monks and nuns would like to explain to you about emptiness. They don't know anything about emptiness. Những người mà không hiểu về không mới đòi giảng cái gì về cái không. In there we look at all the literature out there. All the monks and nuns who try to explain to you about emptiness. They don't know anything about it. They're all wrong. So this guy here, not surprisingly, tried to explain to us all. How many of us? In your dream, how many of us went? 4 cars, I think. Wasn't it 3? Boy, they were doing my dream. So he tried to explain to all these people about emptiness. He says, anyone remember? The 5 aggregates. He says, emptiness, you have this feeling of emptiness. Ông nói là có một cái cảm giác của cái không. There's a taste of emptiness. Có một cái mùi vị của cái không. And I said, emptiness, how can there be any feeling? How can there be any taste? Because in America, as far as in English, as far as I know, emptiness is nothing there. So if there's empty, if there's feeling, there cannot be empty. If there's a taste, it cannot be empty. I tried to explain that to him, he doesn't get it. Thầy nói như vậy, thầy nói là trong cái chữ không đó là không có gì hết đó. Chỉ trong cái không sao có cái mùi vị được, sao có được một cái cảm giác được. Ông dùng 2 chữ đó, he keeps using feeling and a taste of emptiness. I said, no, it doesn't sound right to me. I don't know anything about emptiness, but from a dictionary definition that my followers usually give me, emptiness means nothing. How can there be feelings? He couldn't explain that, right? Remember that? Yeah. He really struggled. He couldn't make a connection. I have a question. Wait, let me finish the point. Yeah, don't confuse me, because I'm known to deviate from my point. So I tried to explain to him that in emptiness, there's no feeling, no flavors, no taste of emptiness. And he kept on fighting me. I would try to tell him that if he still sits there and has, oh, this is emptiness, the thought that this is emptiness is not it. That's why he says, boy, it feels nice. That's why he's referring that feeling. He knows he entered that state. He entered first stage Arhat, Samadhi. Ông vào được sơ quả là hán định. Thành ông, khi ông vào như vậy, ông có một cảm giác rất là sung sướng. You enter that state, it feels very good. According to the books. Okay? So that feeling, that flavor of freedom, cái cảm giác và cái tinh thần của đó mình nó được cái sự tự do.
That's what he's referring to, the feeling and the taste. That's what he's correct. Okay, but that should be confirmation if had he been taught properly by his master and his teachers. This is the theory behind all these. If he's taught the theory properly, he would say that, that's what the theory says. So he never learned the theory properly. Cái lý thuyết á, dạy cái này hết, nhưng mà ông học lý thuyết và ông không biết được. If you want to practice chant, you better know the theory. Because what if you go off on attention? How do you recognize? Cái việc không biết cái lý thuyết, rồi mình đi trật đường sao biết mình trật hay trúng bây giờ? I spent many years of my life learning the chant theory. Học bỏ rất nhiều năm để mình nghiên cứu cái lý thuyết của thiền. And I found out that his is the best. Rồi bao nhiêu năm nghiên cứu biết bao nhiêu lý thuyết thiền, cái khám phá thiền của ngài Tiên Hóa là lý thuyết là cao nhất. That's what I meant by the foundation. Cái lý thuyết nó phải cao thì mới xây được cái nền móng mới lớn được. The theory has to be complete before your foundation is of the proper size for Mahayana. Agree? So this monk here, Shana, you ever come back to him? I guess I don't think I want to come back there. Is that he misunderstands the state he enters as sunyata. It's not. It's just samadhi. It's nothing. He still has, he can't formalize it. Wow, this is wonderful. I never felt like this before. That's not emptiness. Yeah, you keep referring to feeling. So when he talks about that, okay, that's what he's referring to. But his teacher never told him that's not emptiness. Because only passed away. No, because the 8 months in park and the Fangzang in park do not know what sunyata is. That's why. I'm telling you this not to criticize people, it's just my personal opinion. If they have the proper theory, they should have learned about it and they said, no, this is not sunyata. But they don't have the knowledge, that's why they train each other and then they have all these things, they mistake it to be sunyata. That's very dangerous. Looks like the prop dharma, but it's not the big We don't call Hinayana proper dharma. We call it Hinayana. The proper dharma is Mahayana. It's very different. His master even said, if you are doing the Hinayana, you are not gonna go. Like he emphasized. Yeah. And what I don't understand is his level is so much higher than me or other people. And you point out, No, can you no. His level is low compared to a lot of people. Yeah, that too, but there are still a lot of lower level, right? He's still accomplished. His level is pretty low. Don't put it that way for him. Yeah, but if you bring the theory that everything is nothing, so how do you have feeling? It's like logically, yeah, that makes sense. Maybe I should think about it, but he just got it off. Yeah, he's so sure of himself. It's the problem with these people. The Bach people and the Hinayana people, they're so sure of what they understand. And we try to explain to them, they don't listen. They're so sure of it. It's amazing. There's no way to proceed further. Logically, I said, we agree that it should be no feeling and no taste. He said, you are right. Okay. But then I couldn't go further. Then he says, but I'm so sure. Yeah. I'm so sure of it. He's right. He's sure that he has this experience, the state he entered. Okay, he's sure about that. I have to agree. That's why I have to stop. I said, you are right. You that state you experience is correct. Okay, it feels nice, it tastes nice, but still not sunyata. Because your teachers did not teach you properly. I cannot say that. Hồi đó thành cái ông khăng khăng nói cái này là không, cái này là không. Rõ ràng tôi thấy mùi vị, rõ ràng tôi thấy nó được thì nói. Ông rất là đúng. Khi mà ông vào cái đình đó, thầy nhắm nói cái đình, ông vào ông thấy được cái cảnh giới đó rồi, nó rất là sướng, nó rất là thú vị.
thú vị lắm, nhưng điều đó không phải là cái không, mà nói không được. Tại sao? Tại vì ông bỏ 6 năm trời và ông qua bên Miến Điện ông học, thì bên cái chùa Miến Điện đó, cái chùa nổi tiếng, rất là nổi tiếng đó, họ không hiểu cái không, họ dạy cái tầm bậy không, họ không hiểu được cái không. That level that confirmed me that the 8 monks who taught in Bangkok and the Fangzang and the abbot, they don't know Sunyata. That's why they allow this kind of nonsense propagate to these poor young naive Korean monks. Nên cái bệnh truyền nhiễm nó dễ sợ. Là cái ông này, cái ông người này chưa hiểu pháp, thành ra truyền nhiễm cho một cái sự hiểu biết nó chưa đầy đủ, thành cái tà kiến dễ sợ. It becomes deviant views. In Mahayana, it's considered deviant views. Deviant. Okay. Nó là tà kiến. Đại thừa mình dễ sợ lắm, tội nặng lắm. Very serious, yes. So what happens when these monks become fourth stage arhats and they still don't know these things? They just stay fourth stage arhats? No. He's not going to make a fourth stage if he sticks with Bach. They will hinder his progress to fourth, because the highest I saw them is second. Still very far from fourth. Second to third is very far. Third to fourth is incredibly far. It's so far away. Okay? First to second is not that far, but second to third is very far. Okay. Third to fourth is so far. Third to fourth is very far. So first is not that bad. First to second is not that bad. Second to third is very far. Third to fourth is so far you cannot imagine. Still are going to eventually get there, aren't they? They eventually get there, but not this lifetime, not under Paul leadership. I didn't, yeah, no. They have to go to Thailand, they have to go to somewhere else, but not that monastery. It's just my personal opinion. I don't know anything. Okay, I just open a big mouth and I say a lot of stupid things, and you should not take it seriously. And you should try lying meditation. Just because I don't like it doesn't mean it's good. Okay, you should listen with smart about it. My lecture is all BS. Now you have it. Thành ra thầy nói cái gì nghe thầy nói cho vui, vì cái tính thầy dí dỏm, thích nói chuyện cười đùa cợt vậy thôi, có gì mà quan trọng hết. Thành ra nói cái này khi mà muốn học thì học, nếu mà trường hợp ông này muốn học tới tứ hỏa thì cái hệ thống mà bên Miến Điện nó sẽ chặn được, cản, làm khi đã cản mũi. Thì qua bên như Thái Lan này họ mới hy vọng họ được dạy. Okay. So they'll make it to fourth. When you get to fourth, then they understand small sunyata. They don't understand big sunyata. They understand emptiness. They don't understand true emptiness. So I talked to him today. Remember I mentioned emptiness versus true emptiness? He has no idea what we're talking about. How low his level is. Mà nay thầy nói là khi mà tới mà tứ hỏa, bắt đầu hiểu được cái không, nhưng thì họ chưa hiểu được cái chân không nó khác, hoàn toàn khác hẳn. Okay. So he's confused about the principles, and cái giáo lý ông này rất nhiều lắm. He has so many deviant views and he's in trouble. Now I ask you, if he's in trouble like that, and you're the senior monks back in Korea, would you send him here? Because you're spreading deviant views that trace back to your lineage. I would never do that. Yeah, that's true. Very bad for his master. Because he's talking, his talk is like not consistent with the master, right? It should not be. He shouldn't be in Korea. Shouldn't be. He's not ready to assume that work. That's why no one shows up. Oh, that's right. He's there just to take care of the grass and the building and pay the bills and so on. He's not there to propagate the Dharma. And people will find out very quickly, and they say, "This is not right."
Thành ra thì hỏi ngược lại mấy cái người mà bên cao cấp á, trong cái dòng họ đó, mà họ biết cái ông này trình độ chưa hiểu được cái không, chưa hiểu được chân không, làm sao họ gửi qua đây để mà giải pháp được. Họ đâu gửi ông này qua để mà giải pháp đâu, gửi ông này qua để qua cửa, gác cửa, qua chó thôi. Only have to look after the dogs. Because Westerners, it doesn't take long for them to figure out. The Westerner is very sharp. Nên người Tây phương này nó dữ lắm. They listen to everyone. Họ nghe đủ mọi người thầy hết. And they compare notes. Đúng thing là này, đừng tưởng họ không biết Phật pháp nghĩa, nó không nói họ tin đâu, không có đâu. Nói là they can tell. They're smart. Yes, question. Hinayana is spoken by Buddha. Hinayana, yes. Why it's not proper Dharma? It's not proper Dharma. It says not proper. I don't know. I'm a Hinayana monk. Why do you ask me? Ask one. Find one. Hỏi tiểu thừa tại sao mà được Phật dạy, tại sao là không phải là chánh pháp, phải nói thầy đâu phải là cái tiểu thừa, sao hỏi thầy trả lời được. Ask the Koreans. Hinayana is considered half teaching, the half word. Ban dự. Tiểu thừa được gọi là bán tự, meaning he only teaches half of it to his pupils. Is recognized in Mahayana as only a ban dự. Bên đại thừa mình coi cái tiểu thừa chỉ là bán tự. Cái giáo thì được giảng dạy, he only taught half of the theology behind the principle behind Buddhism. Actually, in less than half, if you ask me. Thì ra cái bên đại thừa mình thì nói rằng cái tiểu thừa bán tự của Ngài Ngài chỉ dạy một nửa, Đức Phật dạy một nửa. Why is that? Because it's progression, it's progressive. Remember, when he first came out of, when he first became a Buddha, khi biết tại sao phải cần dạy bán tự như vậy. Khi mà thành Phật rồi, what does he have available? Khi mà Đức Phật thành Phật rồi thì có ai làm đệ tử bây giờ? Who's available that day? No monks, it's no monks. Đâu có thầy nào đâu. The only externalists, toàn ngoại đạo không ạ? Full deviant views. Nó toàn là tà kiến không ạ? The externalist says, I'm great. Me, good cultivator. Nó nói tôi giỏi. I can go without eating for weeks. Tôi không cần ăn cả mấy tuần. Phật says, I can't do that. Phật nói tôi làm gì không được. Okay. So he has to teach them something to help them unfold the wisdom. Thành Phật phải dạy một cái pháp gì để họ mở cái trí tuệ của họ. To help them progress. But for these people, they lack the foundation. Để những cái người ngoài đạo này không có đủ cái căn bản. Remember the foundation we talked about tonight? Mahayana, in order to learn Mahayana, you must have the Mahayana foundation. Quý vị muốn học Đại Thừa, quý vị có cái căn bản của Đại Thừa. Don't just walk in the temple and say, I want to practice Mahayana. It doesn't work like that. Quý vị đâu cũng học địa Đại Thừa, đâu phải muốn bất cứ vào cái chùa nào nó tôi don't tu Đại Thừa. Không có đâu. You have to go to the Mahayana temple, the true Mahayana temple. They will teach you the proper foundation, help you lay the foundation of your Mahayana practice. Then you can practice. You don't practice before that. Không tu Đại Thừa, tìm cái chùa Đại Thừa mà đang giúp quý vị xây cái nền móng của Đại Thừa. Lúc đó mới nên tu Đại Thừa. If you don't do that, you walk into a Hinayana temple. They gave you the Hinayana foundation. Họ cho quý vị cái nền móng của cái tiểu thừa. And you go to Mahayana temple, với qua cái chùa Đại Thừa Thế Tôn, what happens? You build it up, you're going to feel like this. You become a Pisa Tower. You have a structural engineer here. He'll tell you, this is what happened at Pisa Tower. They tried to build a Mahayana Pisa Tower on the Hinayana foundation. Right? He doesn't find it funny. The structural engineer has no sense of humor.
Nhưng vì thấy xây cái nhà cái móng tiểu thừa mà xây cái building của đại thừa là nó nghi ngay lập tức. You see that? And that's why the Buddha is his hands are bound. Đức Phật lúc mà mới ra đời, mới thành đạo, tay nó bó, không chịu được. To lay the foundation of Mahayana, it takes longer than a week. Muốn xây cái nền móng của đại thừa tốn hơn một tuần. Whereas if you want to help these externalists, ngược lại cái việc muốn giúp những cái người ngoài đạo này open the transcendental wisdom, mà giúp họ mở chiêu hệ xuất thế đó. Okay, that has to be on the Hinayana foundation. Thì phải dựa trên cái nền móng của tiểu thừa. So far so good, and that's why the nature of the Agama store is only for that Hinayana foundation, for only these people who's only have the potential of Hinayana, like these externalists. Thành cái tiểu thừa được dạy cho những cái người căn cơ hoặc là tiểu thừa, sức họ và học đại thừa không được. Okay, like this monk today, his root is Hinayana, clearly. His master is Mahayana, but his foundation is Hinayana. Thì mặc dù ông sư ngày hôm nay là căn cơ là tiểu thừa, cái sư phụ ông á là pháp đại thừa, để cái sức ông á chỉ hấp thụ được tiểu thừa thôi. He's only capable of absorbing Hinayana. That's why he had to run away from the Mahayana training in his master's temple, go to Hinayana temple, and build his foundation. Thấy rõ ràng cái này clear to you? Phải chạy ông sư phụ chùa mình là chùa đại thừa đang xây cái nền móng đại thừa, phải chạy qua bên tiểu thừa để xây nền móng mà tu. Không có sức, he cannot handle. That's why people can learn so much. It's like you try to teach children algebra or geometry, they can't handle it. Same thing. Con nít vậy, nó không có sức mình dạy nó không được. Yes. What is Vajrayana considered? Is it Vajrayana, I believe it's the tantric. It's Mahayana, but they specialize in tantric practices. Okay, you referring to Tibetan or what? no, just general? Yeah, it's called they call it Supreme Vehicle is a tantric vehicle, but it's still a subset of Mahayana. Mahayana is all inclusive, includes everything. So Master Shua, what he brought this country includes everything. It includes Vinaya, includes the sutras, includes Chan, includes Pure Land, includes Vajrayana, whatever you call it. Okay, it includes everything. Whereas the Tibetans, they only specialize in mantras, so it's very narrow subset of Mahayana. That's why in Mahayana, personally, I don't feel that, even though I admit I don't know that much about Tibetan Buddhism, I don't feel it's complete. So That's why they have certain practices that you can get that tells you that they don't understand, they don't have the proper foundation. That's why they have these wrong practices, such as eating garlic, eating onion, eating meat, eating fish. That's the wrong foundation of Mahayana. Why is that? Lack compassion, right there. If you have compassion, why would you eat fish? Have you seen, look at the eyes of fish as dying of asphyxiation, lying with it? It's horrible. And you eat it, you practice and you eat this, knowing that he has to go through that phase of death. You lack compassion. It cannot taste that good, you ask me. I'm talking about a monk. Okay. Why sushi and stuff? Sushi is different. Difficult to clear. You understand? So it's not about what I'm referring to, the spirit behind it. That if the practice of Mahayana is complete, it has to be complete with compassion. So you do a glance over how it's practiced. You see, if they do this, you do that. Say, why would you do that? Because it lacks compassion. It applies to all of us, by the way.
not just the Tibetan, also even my master circles. I listen, I hear people say that, you know, they say, they are so and so and so. I say, but that's not my master's dharma. I mean, these people don't understand the compassionate part of my master's dharma yet. So it applies to everyone. No one is exempt. It applies to me too. I'm very uncompassionate. I admit it. That's how I have to work on it. Okay, but if you accept the fact that you can, you know, it's okay for you to indulge in these things. You say it's part of the store of the foundation of your practice. Now I submit to you, your foundation is not complete. That's all. Just my personal opinion. Đối với thầy, nhìn cái cách tu đó, mình hiểu được cái móng thành nó rộng chừng nào. Cái móng này Thanh Hóa, như mình nói, thầy nói cả bên Tây Tạng, họ chủ trương ăn hành tỏi với là thịt thà cái này cá, thì đối với thầy cái đó nó thiếu cái lòng từ bi. Người tại gia mình cắt được, người ta sống đã quen rồi. Người xuất gia mình bỏ, mình đâu có tham ăn hương vị nữa đâu, mà còn đi cầu cái hương vị như vậy. Trong sự đau khổ của súc sanh thì tội từ đó. Thì cái người tu cái pháp đó vẫn chưa thể phát triển được cái tâm từ bi. Thì mình thấy thế, đối với thầy cái pháp đó vẫn chưa tròn. Cái pháp mà không phát triển tâm từ bi sẽ không thể nào thành Phật được. If you don't, your dharma fails in developing your mind of compassion for it, you cannot become a Buddha. That's why it's not a full Mahayana. Okay? I know I offended some of you and I apologize. It's just my personal opinion. Thầy xin lỗi những thầy đồng thật lòng với mình. Yes? So in his case, when he went back to Korea, he said he listened to a lot of talk of his master, right? So his master speaks Mahayana way of teaching, but he can only filter and listen whatever. Because he's never been taught the proper practice of Mahayana. See, another thing that I want to point out to you and to all of you as well tonight, since we talked about it. Ông này nói chuyện nhiều lắm. It's very interesting. It's a very interesting experience. And you don't have to be there. I explain to you why it's so important. Because it shows, it's confirmation for me looking at my first contact with someone who's been trained in a monastery. I heard about that. This is someone who actually graduated from them. You got a first stage art is graduation. Okay. Thầy nghe cái chùa này lâu rồi, biết họ nổi tiếng. Thầy chỉ nhìn cái ông phương trưởng thì biết ông này vẫn chưa phạm tứ quả thôi, chỉ biết chừng đó thôi. Lần thì mới gặp được mấy ông mà có đã từng được huấn luyện qua chương trình đó rồi. Okay. And so now I listen to someone who's been trained for 6 years and who accomplished, graduated. Literally. He's going to go to second on his own. He doesn't need any more help. He's smart, and so he got out. Ông ăn khôn lắm. Khi mình tới sơ quả rồi, sẽ tới được nhị quả, không khó nữa đâu. Từ sơ tới nhị nó không khó. Họ không bỏ đi, ông đi là đúng. That's why he left. He left because he knew that he no longer needs help that much. You can go back for remedial, but it's not that critical anymore. So for him to talk about how he came back and research his master's teachings now, ông này mới trở về ông nói ông kể, ông nghe ông kể, ông kể, ông trở về, ông nghiên cứu cái lời giáo huấn của sư phụ. Okay, it shows two things that are wrong. Hai chuyện nó sai lầm. Number one, his foundation is Hinayana. He cannot research his Mahayana, teaches Mahayana teachings. Okay, they don't match. That's why he says, I feel they match. The only match is his Hinayana understanding, not Mahayana. The Mahayana part doesn't register. Ông về nói tôi nghiên cứu về tôi nghiên cứu lại cái ông giỏi nha. And this is very ambitious monk. I really tip my hat to him. They can't know. This is a praise. Okay, he's very ambitious. He works very hard. Ông này tu hành rất là giỏi. Ông về rồi ông biết là ông không cần cái tuổi bên Miến Điện, ông về nghiên cứu sách ông thầy. So he realized he doesn't need the Myanmar's help anymore. So he went back to Korea to research his master's teaching. Kudos to him. Agree?
very smart guy, rất là giỏi. Okay, he says better store over there than in Myanmar. I agree. Okay, but so he came back and said, I see how my master's teaching is wonderful. He doesn't realize he only see the Hinayana part. That's the problem. Ông về ông mới nói là ông thấy cái lời dạy của ngài sư phụ ông tuyệt vời. Nên mới nói là cái sư phụ ông thấy được đó chỉ là thấy được cái tiểu thừa của sư phụ của lời dạy sư phụ. Cái khổ vậy. That's a problem. Once you have a Hinayana mold, that's so you can absorb all these things that hook up to you when the atoms and these beautiful chemical things that happen. What happened to a chemical engineer? She's not here. You know, they draw on each other and form new molecules. It's only because it's a match. Nó phải hợp với nhau mới thâu thập được. Ông này chỉ thâu thập được cái phần tiểu thừa thôi. That's it. No more. Okay? And he's so proud of it. He said, wow, I understand my master teaching now. Right there is confirmation again that they're not training him at all, are they? Back in Korea. Thì quý vị thấy sau năm trở về nghiên cứu sách thầy mình thì ông cái đấng anh của ông á không có giúp ông thế nào hết để ông hiểu lầm cái pháp này. Ngài Trinh có nghĩa là họ không có biết huấn luyện. Okay, proof right there. They don't know how to train their own kind. They don't take care of their own kind. I would be very, very disappointed. Okay. You don't allow a young man to live a home life since nãy bạn xuất gia từ 1990. 25 years, 25 năm trời rồi. You don't help them. That's a waste of life. If you allow them people, you have a Mahayana Dharma, you allow a person to fail to build a Mahayana foundation, to me, it's a crime. Đối với thầy, cái gốc quý vị cái chuồng cái chuồng quý vị là cái chuồng của đại thừa, mà quý vị người của mình chỉ học được cái tiểu thừa phải chạy cho phải học tiểu thừa thôi là mình hại cuộc đời người ta. Cái thầy cũng chấp nhận chứ. I find it difficult. That's why I canceled my plan to go to Korea, because when I saw that I said no, I don't want to go I anymore. was making plans. You should go to Myanmar. Who should I call to? I should go to Myanmar, he says. Thank you. And so that's point number one is that the training is not there. And number two is that he does not know how to practice Mahayana. The way he goes about it is wrong. Cái phần tiếng gì mà thầy nói khi nghe ông này ông kể chuyện về ông tu sao về cái chùa lại của sư phụ ông á, sau khi học nghề xong bên kia rồi chạy về tu tại chùa sư phụ ông thì thấy cách tu ông á là ông không biết cách tu của pháp đại thừa, nó dễ sợ. Another proof to me that the way you practice Hinayana versus the way you practice Mahayana, you cultivate it, it's totally different. Hoàn toàn khác ngược nhau. That's all I can tell you. Totally different. When my wife before I left, I showed him a book of his master. Mm-hmm. And this is Amitabha recitation technique. Mm-hmm. I was kind of expecting him to respond more positively because his master emphasized so much on this. Yes. Pure Mm-hmm. the entire life. Right. When he was teaching, Right. this is the best way. Amitabha Samadhi is the best way to go. This is the only way, something like that. Mhm. Then I showed him, and then he's like, "What is that?" I said, "This is written by your master." And he's like, "Oh, I've never seen it." And then he kind of didn't really care. So I was kind of confused because he said it's his master, but he didn't really. Mhm. Like if he was my master, and then I don't know this book, I'll be like, "Oh, can I take a look?" Mhm. Like something kind of. I was expecting that kind of response, Mhm. but he was like, "No, we don't do No, that." that's the most common response from Hinayana Well, monks. Some of them in extreme case, they don't even believe Mahayana Sutra. They only said, only Pali store is Sutra. Nói con này có cho cái sách dạy về tịnh độ của sư phụ ông.
ông tham quan chắc là phải mấy cái người bên tiểu thừa họ coi thường cái pháp tịnh độ, ông thì okay. Only one person spoke today, so we still have 7 more weeks. I expect you to come back and speak more every week. Yes, time is up. 10 giờ rồi. You should go back home and get some rest. Oh, tomorrow is Saturday. So tomorrow we continue. Tomorrow we might have something planned for tomorrow. I'm not sure what. But anyway, it was a good experience. I think I learned a lot from your dreams, Shannon's dreams, and I feel it's a time well spent. Thì có thấy cái giờ nó xứng đáng, because it opened my eyes, opens our eyes about how the rest of the world lives. You cannot contemplate in cocoon. Ngày hôm nay cũng khá vui là mình tới mình coi thử người ta cái thế giới kia người ta tu ra sao. And I come back even more grateful that we have such a beautiful Mahayana Dharma. Nên thầy trở về lại chùa và cảm thấy là rất là sung sướng là có được cái phương pháp tu của ngài Thiên Hòa. I mean, my master was just teaching is so wonderful. You don't know how lucky you are. Biết quý chừng nào. Okay. All right. Well, we'll take a short break and we meditate some more. Sao con ở lại hay là ở tối nay hay là ngày mai về? Được 4 ngày. Tốt. All right.